Hey, xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng thảo luận một chút về những liên quan đến một cái thông báo mới nhất từ nhà phát hành, sự thay đổi trong tương lai và những cái tác động của nó. Ok. Rồi, ngay trong buổi chiều ngày hôm nay thì mình đã nhận được một cái thông báo đến từ việc là giảm khả năng tấn công căn cứ đến từ các máy bay ném bom của Mỹ, đồng thời là tăng khả năng phòng thủ của căn cứ lên. Thì chi tiết của phần thông báo này các bạn hoàn toàn có thể đọc thông qua bức thư nhà phát hành gửi cách đây có 5 tiếng đồng hồ thôi. Thì trong này nhà phát hành có nêu lý do là họ đã nhận được khá là nhiều phản hồi liên quan đến việc các chỉ huy không thể nào mà phòng thủ được căn cứ trước các đợt tấn công của máy bay ném bom. Và sau cái quá trình mà điều tra, nghiên cứu và cân nhắc rất kỹ, nhà phát hành bắt đầu tung ra 3 cái thông tin mà họ cho rằng có thể cải thiện được cái tình trạng mất cân bằng này. Và họ cho rằng cái việc mất cân bằng đến từ các chiếc máy bay ném bom, đó là các chiếc máy bay ném bom này bị quá mạnh hơn mức cần thiết. Cái việc thay đổi của nhà phát hành này nó lại đem đến một cái gáo nước lạnh nữa dành cho những người chơi về máy bay ném bom. Đó là trong bản cập nhật 11.4 vừa rồi, họ vừa giới thiệu một sĩ quan dành cho máy bay ném bom. Họ vừa mới ra mắt một sĩ quan dành cho máy bay ném bom cực kỳ là khủng khiếp và có lượng sát thương cực kỳ lớn như thế này. Và sau đó họ nhận định ngay rằng là các chiếc máy bay ném bom hiện tại đang quá mạnh. Và tại sao họ lại có một cái nhận định như vậy? Cái bức thư vừa rồi mình cảm nhận là họ đang tự dẫm vào chân mình. Đó. Được. Hào án. Khi mà vừa mới tung ra một sĩ quan mới, chưa nóng hổi, chưa được khoảng cả 2 tuần, người chơi vẫn đang dục dịch xem là sử dụng cô nàng này như thế nào, có nên thức tỉnh cô nàng này hay không, và cân đo đong đếm xem cô nàng này so với các sĩ quan khác như thế nào. Thì họ đã nhận một gáo nước lạnh là trong bản cập nhật 12 thì máy bay ném bom sẽ bị nép đi. Vậy là cái việc tung ra một sĩ quan mới nó chả có ý nghĩa gì cả. Điều đó nó khiến cho cái tâm lý chơi game của chúng ta nó không tốt. Và cái điều này nó đem đến cái môi trường chơi game nó cũng không tốt. Có phải không ạ? Và họ nghĩ 3 cái giải pháp mà họ đưa ra sẽ được cập nhật ở phiên bản 12, có thể giúp cho các căn cứ của các người chơi chúng ta chống chọi tốt hơn đối với các đợt tấn công từ máy bay ném bom. Cụ thể là 3 cái giải pháp như sau. Cái thứ nhất là họ sẽ tăng cường khả năng gây ra cái đợt tấn công gây nhiễu, quấy rối đến từ các căn cứ. Thì cái khả năng gây nhiễu này nó sẽ tác động trực tiếp đến tính ổn định của chiếc máy bay ném bom, và từ đó thì sẽ giảm lượng sát thương đến từ các quả bom của các chiếc máy bay ném bom. Cái thứ hai là họ sẽ cải thiện một hệ thống phòng không mới là gây ra sát thương nó cao hơn. Họ sẽ tăng sát thương này lên. Trong cái tầm ô lưới bản đồ của căn cứ thì lượng sát thương gây ra bởi cái hỏa lực phòng không nó sẽ được tăng cường nhiều hơn. Và cái thứ ba là một cái hệ thống mới là tăng cường thêm các cái sát thương đến từ thế hệ của các sĩ quan. Ví dụ như là trong căn cứ của chúng ta triển khai càng nhiều thế hệ sĩ quan cao cấp thì nó sẽ giúp cho khả năng phòng thủ đối không của căn cứ với các đợt tấn công bằng máy bay ném bom hoặc là các đợt tấn công bằng không quân giảm cái khoảng cách đi hơn so với thời điểm hiện tại. Thì đây là 3 cái thay đổi lớn nhất mà nhà phát hành dự định sẽ cập nhật ở trong phiên bản 12 chấm ở trong tháng 3. Và những thay đổi này thì mình đánh giá nó sẽ có những tác động nhất định đến với meta của trò chơi. Tuy nhiên, về việc nhận định cái sự mạnh mẽ của các chiếc máy bay ném bom và các thay đổi này, mình đánh giá đây là những thay đổi không được tốt lắm và nó chỉ mang tính chất tạm thời, ngắn hạn, và đây là giải pháp mà không phải là tối ưu về mặt lâu dài. Tại sao lại như vậy? Chúng ta hãy xem tiếp những cái phân tích của mình, và quan điểm của các bạn như thế nào thì hãy để lại ở phần bình luận sau khi nghe xong cái phần phân tích của mình nhé. Rồi, trước tiên nhà phát hành cho rằng là các chiếc máy bay ném bom này nó đã quá mạnh bởi vì cái khả năng độ ổn định được tăng cường. Thế thì ở trong trò chơi game này, khi mà các chiếc máy bay xuất hiện ở phiên bản 3.0
thì bản thân nó đến khi xuất hiện các đơn vị hiện đại thì các chiếc máy bay này nó vẫn vậy thôi. Các chỉ số của nó vẫn thế. Mà đặc biệt là những chiếc máy bay ném bom này đã gặp được một đợt nép rất lớn sau cái cuộc chơi mà nhiều người chơi sử dụng các chiếc máy bay ném bom của Mỹ để tấn công một cách tập thể vào các căn cứ ở trên bản đồ. Ở cái thời kỳ mà chúng ta chưa có khái niệm là các đơn vị hiện đại thì đã có rất nhiều liên minh thực hiện các chiến thuật ném bom cấp tập sử dụng các chiếc máy bay B-29 Super Fortress này. Thì các bạn hoàn toàn có thể lục lại các video clip của mình để thấy được rằng cái khả năng điều động không quân của các liên minh trong các đợt không kích đó nó như thế nào. Và sau đó nhà phát hành đã tiến hành một đợt nerf rất lớn đối với các đơn vị máy bay ném bom. Và đây lại là một đợt nerf thứ hai. Đó. Thế thì trong xuyên suốt cái quá trình phát triển của trò chơi game này, các chiếc máy bay ném bom của Mỹ nói riêng và các đơn vị máy bay ném bom nói chung, nó không nhận được bất cứ một đợt búp nào đến từ bản thân của các chiếc máy bay. Thế nên là cái nhận định ở trong bức thư mà nhà phát hành đã gửi ở đây cho rằng là cái khả năng độ ổn định của chiếc máy bay nó cao, nó dẫn đến là cái việc là gây ra được nhiều lượng sát thương hơn so với dự tính của họ. Thì cái điều này nó không đúng. Đó. Thế thì bây giờ chúng ta lại phải cần tìm là cái nguyên nhân nó khiến cho các chiếc máy bay này khỏe mạnh là ở đâu. Ở đâu? Trước tiên mình cho rằng nó đến từ cây công nghệ. Các bản cập nhật trước đây nhiều người chơi chưa thể tối ưu hóa được cây công nghệ này. Cho nên nhà phát hành cũng chưa thể dự đoán được là sau khi những người chơi đó nghiên cứu toàn bộ cây công nghệ tấn công hiện đại thì chiếc máy bay nó sẽ như thế nào. Thế thành ra là bây giờ có khoảng 20% đến 30% những người chơi thiên về phong cách chơi sử dụng không quân, họ đã hoàn thiện cái cây nghiên cứu dành cho không quân. Và sau khi hoàn thiện xong thì nhà phát hành lại nhận định rằng là những cái đơn vị máy bay của họ quá mạnh hơn mức cần thiết, cho nên họ cần phải nép lại. Điều này là không đúng. Đó. Bản chất là cái cây công nghệ dành cho không quân nó đã đắt gấp 2 và gấp 3 lần so với cái cây công nghệ dành cho các đơn vị lục quân. Và việc các bạn có thể thấy việc tấn công một căn cứ bằng các đơn vị lục quân nó thường nhanh hơn rất nhiều so với các đơn vị không quân. Và thử hỏi nếu như những người chơi mà thực hiện các đợt ném bom bằng không quân, chúng ta sẽ thấy là cũng phải tốn rất nhiều thời gian mới có thể đốt cháy được một cái căn cứ, chứ cũng không nhanh được so với các đơn vị lục quân được. Đó, chẳng qua là nó gây ra cái sự ức chế cho đối thủ khi mà họ không có cái biện pháp phòng thủ thôi. Đây là cái lý do thứ nhất mà nó khiến cho các cái đơn vị không quân nó vượt quá cái phần sức mạnh. Tuy nhiên các bạn lưu ý như thế này, suy cho cùng cái tiến trình phát triển của trò chơi thì sau đó ai cũng có thể hoàn thiện tối đa được cái cây nghiên cứu này, thì mức độ sức mạnh của các đơn vị không quân nó sẽ dừng ở một cái ngưỡng nào đó. Đấy là về mặt lý thuyết. Tuy nhiên trò chơi game này nó lại phát triển theo một cái hướng mà dường như là cái khoảng cách giữa sức mạnh của các đơn vị không quân và căn cứ của người chơi càng ngày càng lớn. Đó là gì? Cái mà đánh giá lớn nhất đó chính là cái thứ ở đây. Cái việc mà nhà phát hành tung ra những các bộ ngoại trang, các bộ da dành cho các căn cứ mỗi tháng một lần, nó khiến cho cái bộ sưu tập này càng ngày càng dày lên. Và khi bộ sưu tập dày lên thì cái sự chênh lệch giữa hiệu ứng cộng ẩn của mỗi người chơi nó càng ngày nó càng xa. Và đây mới chính là cái nguyên nhân khiến cho các chiếc máy bay ném bom nó thể hiện sức mạnh vượt trội hơn so với căn cứ của người chơi. Trong khi đó thì căn cứ của người chơi không có một cái biện pháp nào để tấn công, để phòng thủ. Cái hỏa lực đến từ pháo phòng không vẫn dừng lại ở level 32. Tường thành thì vẫn dừng lại ở con số đó. Nhà phát hành đã có những cái bản cập nhật để tăng cái độ cứng của tường thành trước máy bay ném bom, nhưng điều đó là không đủ. Bởi vì các bạn hoàn toàn có thể thấy ở cấp độ như mình đây, cái phần kháng sát thương của căn cứ đối với máy bay ném bom nó chỉ là 7% thôi. Trong khi đó thì cái khoảng cách chênh lệch giữa những người chơi có sở hữu được các bộ sưu tập này so với những người chơi bình thường là một cái con số cực kỳ lớn. Như các bạn có thể nhìn thấy ở trên màn hình, một bên là cái phần hiệu ứng cộng ẩn của bản thân mình,
còn một bên là cấp độ phòng trưng bày cấp độ 80, thì các bạn hoàn toàn có thể thấy mức độ chênh lệch nó như thế nào. Không phải dừng lại ở mỗi chiếc máy bay ném bom đâu, mà tất cả bao gồm cả các đơn vị lục quân, đơn vị bộ binh, xe tăng và pháo binh của những người chơi như vậy nó đã thực sự mất cân bằng so với những người chơi như chúng ta. Đó. Mà trong khi đó nếu như nhà phát hành có một cái thống kê thì chúng ta sẽ thấy được số lượng người chơi mà có cấp độ phòng trưng bày tầm 1x đến 2x như thế này nó chiếm cực kỳ nhiều trong trò chơi game này. Đó là lý do vì sao mà tiếng khóc của những người chơi đó nó rất nhiều. Bởi vì các bạn hoàn toàn có thể hình dung trong một cái chiến trường đa phần là những người chơi có cấp độ phòng trưng bày như thế này, và gặp những người chơi có cấp độ phòng trưng bày 50 hoặc 40 trở lên, họ sử dụng máy bay ném bom có nghiên cứu đầy đủ, có được đầu tư bài bản, thì rõ ràng các bạn sẽ thấy là cái quả bom họ ném xuống cực kỳ thấm. Đấy là hai cái nguyên nhân mà mình cho rằng là nhà phát hành cần phải tính toán lại. Thay vì là tăng cường hỏa lực dành cho cái pháo phòng không hoặc là tăng cường độ cứng của tường thành, điều này nó sẽ không đem đến một cái giải pháp về mặt lâu dài. Bởi vì đến một lúc nào đó thì cái cấp độ phòng trưng bày nó càng ngày nó càng chênh lệch lên, thì cái việc mà nhà phát hành tăng cường hỏa lực dành cho pháo phòng không ngày hôm nay nó lại là trở thành lỗi thời, và nó sẽ trở thành lỗi thời sớm thôi. Bởi vì cứ với cái đà như thế này thì trước sau gì chúng ta lại sẽ phải có một cái thông báo nữa liên quan đến việc tăng cường độ kháng sát thương của căn cứ dành cho các đơn vị không quân. Đó. Thế thì điều chỉnh như thế nào? Cái này nó có lẽ là một cái bài toán khó, bởi vì cái việc nhà phát hành đang muốn tung ra những cái phần da dành cho căn cứ và các bộ sưu tập này nhằm muốn kích cầu, muốn người chơi sở hữu được cái đẹp, và cái việc mà người ta tiêu tiền thì bắt buộc là người ta sẽ phải sở hữu được các hiệu ứng ẩn này. Thì cái này chúng ta không thể trách được họ. Tuy nhiên chúng ta sẽ phải nghiên cứu làm thế nào để có thể giảm bớt được cái khoảng cách về cái sự chênh lệch này, chứ nếu không về lâu về dài chúng ta sẽ có những trường hợp một người chơi sở hữu phòng trưng bày cấp độ 140 tấn công những người chơi sở hữu phòng trưng bày cấp độ 15, 16, 17, chỉ one hit là one kill, thì như thế thì chúng ta sẽ không thể duy trì được cuộc chiến một cách lâu dài được. Đó. Thế nên là nếu như nhà phát hành đã muốn tăng cường khả năng phòng không mà một cách lâu dài, thì có lẽ một giải pháp duy nhất mà mình đề cập đến thời điểm hiện tại, đó là nhà phát hành nên tập trung phát triển cho cái đơn vị này. Đơn vị này nên có khả năng phòng không tốt hơn nữa. Chúng ta có thể tạo ra thêm các sĩ quan dành cho đơn vị này, hoặc tạo ra thêm các chỉ số khác dành cho khả năng phòng không của chính cái đơn vị này, thì nó sẽ tốt hơn so với việc là chúng ta tăng cái khả năng của tường thành, thì đến một lúc nào đó chúng ta lại phải tăng cường ở các bản cập nhật tiếp theo, thì nó sẽ không phải là một bài toán lâu dài. Trong khi đó nếu như nhà phát hành tập trung nghiên cứu và xây dựng cho đơn vị này có khả năng phòng không tốt hơn, bằng chứng là chúng ta có thể sinh ra thêm một cái sĩ quan giống như anh chàng này có khả năng phòng không tốt, có khả năng tấn công nhiều máy bay, hoặc là khả năng quấy nhiễu này, giảm độ cơ động của kẻ thù này, hoặc là giảm sát thương của các chiếc máy bay ném bom, thì nó sẽ phù hợp hơn. Thì lúc đó người chơi mới có cái cơ hội để chúng ta là điều chỉnh được các đội hình, và như vậy thì cái đơn vị mà pháo phòng không mới có khả năng đưa được ra ngoài chiến trường nhiều hơn, và cuộc chiến ở ngoài cánh đồng nó sẽ thực sự là hấp dẫn hơn, đúng không? Bởi vì người ta hoàn toàn có thể vận dụng cái cây nghiên cứu về pháo binh. Chúng ta nên có một cái nhánh dành, một cái điểm dành cho pháo chống tăng khi mà tấn công vào các chiếc máy bay, để người chơi hoàn toàn có thể lựa chọn là thay vì nghiên cứu nhánh không quân đắt đỏ, nghiên cứu được các chiếc tiêm kích đắt đỏ, thì chúng ta hoàn toàn có thể xây dựng các đội hình pháo phòng không tốt. Thì như vậy cái cuộc chơi nó sẽ có vẻ là như là nó cân bằng hơn. Đó. Còn cái bài toán là làm thế nào để giảm thiểu khoảng cách giữa phòng trưng bày này thì là một bài toán dài hơi và khá là khó, bởi vì cái người tiêu tiền bao giờ họ cũng muốn họ có khoảng cách lớn so với những người chơi free to play như chúng ta, có phải không ạ? Thì có lẽ là chúng ta sẽ cần nhiều các cái cuộc nghiên cứu hơn và nhiều đề xuất hơn đến từ cộng đồng. Còn quan điểm của các bạn như thế nào về cái phần điều chỉnh này thì hãy để lại ở phần bình luận. Và mình cũng đã có những cái lời lẽ nhất định gửi đến cái đội ngũ nhà phát hành và những đội ngũ chăm sóc của cái trò chơi game này. Cái tiếng nói của mình nhằm mục đích là không phải lúc nào chúng ta căn cứ vào cái tiếng khóc của các game thủ mà chúng ta lại đi điều chỉnh một cái điều chỉnh nó như thế này, thì nó sẽ đem đến một cái môi trường chơi game nó không được tốt lắm. Bởi vì cứ mỗi lần chúng ta nghe thì tiếng khóc chúng ta lại nép một cái đơn vị nào đó, thì điều này nó sẽ không đúng. Đó.
Thay vào đó thì chúng ta nên có những biện pháp và giải pháp dài hơi thì nó sẽ tốt hơn. Còn đấy là những cái chia sẻ của mình. Còn quan điểm của các bạn như thế nào về các chiếc máy bay và những cái thay đổi sắp tới thì hãy để lại ở phần bình luận để chúng ta cùng nhau thảo luận thêm và đưa ra những giải pháp tốt hơn dành cho nhà phát hành trong tương lai. Còn bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau.